community. To everyone, thank you. Con nói gì? Dạ vâng, con đang nói với con đang dịch cho các quý các anh chị người nước ngoài ạ. Dạ vâng, bây giờ con mời con mời chị Diễm Kiều có muốn chia sẻ gì với chú không ạ? Hay là đặt câu hỏi ạ? Dạ vâng, em mời chị ạ. Dạ, cảm ơn chú, cảm ơn Energy đã cho con một cái vé mời để mà được gặp chú và được chia sẻ. Thì trong cái quá trình con thực hành công thức Energy dành cho học sinh của mình thì có những cái kết quả, và ở trong lớp của con cũng có cả các bé mà con của phụ huynh mà học Energy. Thì con thắc mắc một câu hỏi là nếu như mà cô giáo trong quá trình dạy học thì có thực hành công thức rồi về nhà mà bố mẹ cũng thực hành công thức cho con nữa thì nó có dư hay không ạ? Mình có cần phải cắt thời gian ra như thế nào không ạ? Chứ con muốn nói là con nhỏ đến trường học. Dạ, bây giờ các bạn học online thôi thì con truyền qua màn hình. Dạ. Rồi sao nữa? Rồi kế Rồi đến là thì về nhà thì xong cái giờ học đó, bởi vì giờ học online thì nó khoảng 1 tiếng, không một chút xíu thôi. Rồi sau đó phụ huynh họ cũng thực hành cái công thức cho con nữa thì có được không? Nó có dư không ạ? ở trên khi đến lớp học thì học cái gì? Học theo góc Học. Dạ, học vẽ chút. Rồi con truyền cảm hứng. Khi đó thì những cái em nhỏ đến lớp học, Dạ. học vẽ thì con gửi năng lượng. Dạ đúng đúng không? rồi. Dạ. Rồi xong cái về nhà con gửi năng lượng nữa thì có dư không? Đấy là về nhà là phụ huynh á gửi năng lượng cho con nữa thì có dư hay không? Rồi vì Phụ huynh của những em. Dạ đúng Thì rồi. con phải nói cho những người phụ huynh biết là nếu con đến lớp học rồi thì con có hỗ trợ. Con có hỗ trợ chữa lành. Hỗ trợ chữa lành nó có 2 phần nha. Một phần thì chỉ có 1,5 phút thôi. Còn một phần nữa là con hỗ trợ bao nhiêu lâu? Dạ 1 phút. Cái công thức hít vô thở ra phải không? Dạ đúng rồi. Dạ cái công thức. Rồi, thì cái đó không sao, cái đó không có gì quan hệ hết. Liên hệ quan trọng hết về nhà. Cái đó là cái con hỗ trợ cho các em trong lớp học nó có cái sự khỏe mạnh trong cái thời gian đó, và cái đầu óc nó minh mẫn sáng suốt hơn để nó tạo những cái tác phẩm. Cái đó không có nằm trong cái phần chữa lành. Cái đó là cái phần hỗ trợ năng lượng vào cái thời điểm đó để làm học tập những cái đó cho nó giỏi. Thì khi về nhà thì cha mẹ của con bé vẫn hỗ trợ chữa lành, với con bé bình thường, không có gì trở ngại hết, không có gì trở ngại với con. Dạ. Rồi Isabel dịch. Dạ vâng. Okay, so Ms. Zimkyo has just said to Mr. Lee, thank you so much, Mr. Lee and Energy, for giving me a chance to share my story today. And so what I've been doing is that I have been utilizing energy, I've been applying energy into my teaching for my student, and I have seen tremendous outcomes and effects for them. And so I do have children whose parents are energy practitioners. And so I have a question that if I have been applying the formulas in class for these children, and then when they go home and their parents apply the formulas once again for them, is the source of energy for these children, this source of energy assisted for these children, is that too much? That I've been doing it in class and then their parents have been doing it at home as well for them. Is it too much for these young children? And so Mr. Lay said that you can let the parents know that you have that energy support while you teach these children in class. And with the breathing exercise, there's no issue with that. Okay, and what Ms. Zimkyo has been doing is not necessarily healing as such. It's not about healing their health. It's about stimulating their intelligence for these children to be smarter, to be more creative, and so they can learn better. And so that is quite different, really, from the
healing wounds and everything like that. So totally, when these children go home to the parents and the parents happen to practice NLG as well, and if they would like to heal the children, then that is totally two different things. So so don't worry about the energy source being overload for these young children. That's all I have. Rồi, con hỏi tiếp. Dạ, con xin phép có một câu hỏi nữa là trong cái quá trình mà con truyền lại xin chia sẻ thì con lắng nghe được phụ huynh là con nhìn thấy được họ thương con, nhưng mà có một cái sự mong cầu nào đó, cho dù có những người họ biết energy rồi và đang thực hành, hoặc có những người họ chưa, thì đối với những ba mẹ mà biết energy và đang thực hành á, thì mong cầu là con thay đổi và con phải tập trung vào cái việc học, nhưng mà quên mất là con đang cần gì, con của họ đang cần gì á. Thì không biết là energy có cái công thức nào để cho cô giáo có thể cảm hóa, hỗ trợ đến với phụ huynh để họ hiểu được và họ yêu thương bản thân mình nhiều hơn. Thì con cảm nhận là họ đang thiếu tình yêu thương bản thân họ, cho nên họ mới như vậy. Trong tương lai gần thì chú sẽ có những cái sự đào tạo cho những người cô giáo, thầy giáo chuyên môn trong lĩnh vực hướng dẫn dạy cho các con cháu của chúng ta trong các trường học. Và sau đó thì chú cũng mong là tất cả những cái bậc phụ huynh đó cũng nên học để hỗ trợ cho các con mình một cách hiệu quả hơn, và chính những người cha người mẹ đó cũng được lợi lạc nhiều hơn trong cái lĩnh vực sức khỏe của mình, rồi giúp cho con cháu mình mỗi ngày. Không có ai mà giúp bằng cái người cha người mẹ mà giúp cho con cái mình hết. Cái đó là có cái tình trong cái năng lượng gốc này á, nó có hướng dẫn cho chúng ta một cái biết về tìm về cái giá trị lợi ích của cái tình yêu thương liêng của người cha người mẹ, của gia đình, rồi kế đến có sự liên hệ của những cộng đồng xung quanh. Thì cái việc của người cha người mẹ là phải đảm nhận cái trách nhiệm là phải hướng dẫn và dạy bảo con cái mình một cách gọi là đạt được cái lợi lạc lớn nhất, đó là khi học được năng lượng và trực tiếp hỗ trợ với con cái mình, nó sẽ thông minh lắm và nó có những cái sự hiểu biết vượt bậc hơn những cái thời gian trước, rất là nhanh. Rồi con dịch đi Isabel. Okay, so Ms. Simkyo has asked another question that she has been listening and she's been observing a lot of parents at her class, and a few of these parents are energy practitioners, while others are not. But something in common for them is that they all really love their children. But the thing is that sometimes they, in the way that they express their love, they like for their children to do or to achieve certain things without really take a close look at what the child's need right now. And so Ms. Simkyo interpreted it as ways in which that they show love for themselves as well as their children can be quite. It doesn't match sometimes. And so she's been wondering whether teachers like herself or coaches like herself can have any specific formulas from NLG to encourage whether teachers and coaches like herself can have special formulas from NLG to these parents attend to the children's needs, like exactly what they're needing right now. And so Mr. Lee has been Mr. Lee explained that in the future he hoped that he can come out with a set of formulas specifically for teachers, and he hoped that parents would also attend so that they can support their children better. And these new sets of formulas will also help parents to be healthier, and that way they can assist their children
their children a lot more effectively, because we know that in terms of love, there's nothing like love coming from our parents for us. And NLG is really direct, special, have a special attention to this love and affection from our parents to us. And then, so that comes first, and then comes the love and affection from our surrounding community. And so it is very important that parents can assist their children so that they can enjoy the benefits, the most effective benefits from NLG, and hopefully through that, NLG can help these children to become smarter as well, and to have better learning and knowledge acquisition ability. Rồi câu tiếp theo. Dạ, có lẽ là con sẽ nhường câu hỏi cho bạn Isabella để hỏi những câu hỏi mà các cô bác anh chị khác hỏi. Không biết là dạ. Dạ vâng, dạ vâng, em cảm ơn chị Diễm Kiều ạ. Okay, so now it is our usual Q&A session, and don't forget that you can ask Mr. Lee a question directly by commenting in the comment section on Facebook or the chat box on YouTube. Okay, so here I have the first question. Dạ vâng chú ơi, con có một câu hỏi ở đây là tại sao khi mình hỗ trợ cho người khác thì có hiệu quả mà bản thân thì không ạ? Hỗ trợ cho người ta thì có hiệu quả mà mình thì không, chưa được. Đúng rồi ạ. Bây giờ đó, chú đã nói rồi, cái vấn đề đó là mình có tập trung cho mình không? Hay là mình ý là mình có năng lượng rồi cái mình không có tập trung. Rồi cái vấn đề mà chú cứ nói tới nó lui hoài đó là cái vấn đề phẩm chất đạo đức tình thương đó, nó có được cải thiện không? Tại vì mình càng lên cao đó, thì mình phải thể hiện cái tình thương đó nó đầy đủ hơn, một cái ý nghĩa hơn, nhiều hơn nữa, chứ không phải mình học cái lớp cao rồi cái mình tánh tình mình gắt gỏng, rồi lại khó chịu, rồi lại nằm ở trong trạng thái tiêu cực thì mình bị giới hạn. Khi mình gửi năng lượng cho người ta thì người ta được hiệu quả, mà mình thì không có được hiệu quả lắm. Là cái vấn đề tình thương của mình, cảm xúc của mình nó cũng bị giới hạn quá. Phải thay đổi cái điều đó đi. Và tại sao chú nói là tại sao cứ thay đổi hoài, là tại mình thay đổi cái đó mình được lợi lắm. Mình được lợi rất lớn trong lĩnh vực là mình thay đổi cái cảm xúc của mình. Học năng lực gốc và chúng ta thay đổi những cái tiêu cực để chúng ta tiến đến cái tình thương yêu thân thiện giữa con người và con người của gia đình. Thì cái điều đó là cái điều mà chúng ta phải hiểu thật rõ, và chúng ta phải thay đổi. Chứ mình bắt người ta thay đổi, mình không thay đổi. Khi mà mình làm cái việc gì cũng vậy, mình phải biết là cái việc đó nó có được một cái lợi lạc gì không. Tôi nhớ không phải có lợi lạc mới làm, mà không lợi lạc không làm. Thì tại sao chú khuyến khích là thương yêu nhiều đi, thể hiện tình thương nhiều đi, rồi mình từ bi bác ái đi, học những cái phẩm chất đạo đức của các vị tiền nhân mình đó, các vị minh sư, các vị thầy, các vị bậc hiền triết đó. Học cái đó đi, lấy cái đó đi. Tại sao ông là hiền triết, tại sao ông là thánh nhân, tại sao ông là minh sư? Thì trước đó ông là những cái người thánh thiện hiền lành, ông là cái người biết thương yêu mọi người hết, thì ông mới tích lũy được cái phần năng lượng đó, ông lấy được cái phần năng lượng đó nhiều, rồi ông mới bắt đầu, ông mới thông minh lên, ông mới giỏi lên, ông mới thành minh sư. Chứ không phải tự nhiên thành minh sư đâu. Ông phải là cái người thương yêu và hỗ trợ và giúp đỡ mọi người hết trong một cái chu kỳ nào đó. Thì trong cuộc đời của ông vậy là ông mới, kỳ này ông mới là minh sư, ông mới giỏi lên. Chứ không phải là tự nhiên cái người đó là minh sư được đâu. Phải thể hiện tình thương yêu, phẩm chất đạo đức. Thì trong phẩm chất đạo đức và tình thương yêu mình thể hiện cho mọi người xung quanh đó, mình đem về cho mình một cái giá trị lớn nhất là năng lượng phước đức đó. Năng lượng phước đức nằm trong đó. Cái may mắn của mình đó, không thể là nó cái may mắn đó, nó nằm ở trong cái phần đó. Không có cái gì mà tạo phước nhiều bằng cái tình thương yêu của mình thể hiện cho những người xung quanh đó. Cái đó là được phước bấy nhiêu, mình tạo được cái lực hấp dẫn lớn nhất.
Và khi cái lực hấp dẫn nó đem đến cho mình, thu hút cái nguồn năng lượng mà không gian đến với mình đó, thì cái não bộ mình nó tự nhiên nó đầy đủ năng lượng, nó phát huy rồi, nó mình thông minh. Thông minh cái tự nhiên cái mình phải làm cái gì cũng có lợi nhuận hết, tự nhiên cái mình giỏi. Ví dụ như một người đang gặp bế tắc trong lĩnh vực làm ăn buôn bán, không nghĩ ra được chuyện, lời gặp vị thầy vị binh sư, ông binh sư ông nghe nói cái ông biết cái chuyện gì xảy ra rồi, ông cho ý kiến, về cái thay đổi, cái làm cái thành công cái lại tạ ơn ông binh sư. Đó, ông binh sư trước khi ông binh sư ông thành binh sư đó, ông là một cái người bình thường giống như mình, nhưng mà cái hành trình mà ông sống, ông thể hiện tình thương yêu, những cái sự thương yêu chân thật, phẩm chất đạo đức và tình thương, thì ông mới tạo được cái lực hấp dẫn, ông lấy được cái nguồn năng lượng lớn, tự nhiên cái ông thông minh. Những người này lo làm ăn buôn bán, là tính toán cái này tính toán cái kia, hại người này hại người nọ, cái từ cái tự nhiên cái mình khờ ra, cái mình hết thông minh. Cái mà chú chỉ cho anh chị em đó, cái phẩm chất đạo đức và tình thương yêu, nó có là một cái giá trị cực kỳ lớn để dẫn anh chị em có được tạo được một cái lực hấp dẫn vào cái não bộ mình. Và khi lực hấp dẫn vào não bộ mình có được cái sự khôn ngoan, năng lượng đầy đủ của sự khôn ngoan đó, thì cái gì chúng ta cũng nghĩ ra hết, nghĩ một cách thấu đáo. Thành ra chính vì cái chỗ đó mang về chúng ta một cái lợi nhuận kinh tế lớn lắm, vì sức khỏe nữa, sức khỏe kinh tế hai cái song song với nhau, thì chúng ta muốn khổ không biết sao khổ, phải không? Đó, nền văn minh ngoài không gian hướng dẫn cho chúng ta đi tìm một cái lợi nhuận với cái giá trị lớn nhất, hữu hiệu nhất, nhanh nhất. Chị con. Dạ vâng ạ. Okay, so I just have a question here from our audience for Mr. Lee, and it is, why is it so effective when I assist other people, but not the case for myself? So Mr. Lee explained that probably the problem lies in whether you have been focused when you apply the formulas or not. Or you might think, oh, now I have this energy source, so that I don't need to focus a lot more, and I've already have it, and so that's why there's a lack of attention when you practice the formulas. And the things that he has been talking about quite a lot now is that the 5 forms of love and morals, and whether this can be improved, this can be maintained, as well as being upgraded as we go to the higher level. Because as we go to the higher level, these also need to be improved accordingly. Whereas if we continue to be angry, we continue to be hateful, then of course that would have a limit on our practice capacity. And so, for example, when you send energy to other people and you're not angry or anything like that, then it's effective. But then when it comes to practicing for yourself, and you have those negative emotions still in your mind, then that won't work for you. And Mr. Lee has emphasized a lot about the fact that we need to regulate our emotion, particularly get rid of the negative emotions and mindsets, because instead we need to direct our attention to love. And initially that will be love within our family, and then love within our community. Because some of you, practicing energy for a while might tell other people that they need to regulate themselves, but then you don't actually regulate yourself, then it doesn't work like that either. You need to really consider what is beneficial for you. And if something is not beneficial, for example, being angry all the time, being negative all the time, then it's not worth it to do that. And so Mr. Lee really emphasized on, looking at the, as we can say, the gifted ones, or, our masters from the previous generation, and ask the question of why they was able to do the things that they did. They were people full of love, and it's not, all of a sudden that they become these masters or the gifted one, because they actually in their life, in the life that they lived,
they need to have a lot of love for other people, and doing really good things for them to become masters like they were, and they get better because of that love surrounding them. And so it's not that all of a sudden you can become masters or call yourself a masters, because as Mr. Lee has said, that the best type of energy source is actually the source that relate to our blessing, or in other words, we can say that how lucky we are in life. So that's often how we talk about it. And there is nothing that can bring about as much blessing as the love that we give away to the people around us, because that creates attraction, okay, that creates resonance, and that helps us. It helps our brain to become smarter so that we can do the things that we wish to do, and we become better in the ways that we do it. So, for example, someone who might have financial issues or something like that, or have and encounter an issue, and then meeting one of these gifted one of these masters and take an advice from them and change and regulate themselves, and then come back and thank them once they become successful. And so, but at the end of the day, these masters, these gifted ones, are also just people like you and me. The only difference is that when they live their life, they make sure that it's surrounded by love and affection for others, because that creates attractions with really high level of blessing for them. And that also helps us to broaden our mind and our brain capacity. And so we're able to think about things thoroughly, and we have solution for a lot of issues, including financial issues that later on will bring us a lot more, financial rewards and profits. And so, as Mr. Lee have said, the outer space civilization will be able to assist us with the most effective outcomes regarding these issues. Dạ vâng chú ơi, thời lượng chương trình. Để chú trả lời thêm một chút xíu nữa. Dạ vâng ạ. Được xíu nha. Là cái sự việc mà chúng ta có cái lợi ích lớn đó, không phải cho những vị binh sư không đâu, mà tất cả những người có trình độ thông minh hiện tại đó, là trước đó là họ đã thể hiện tình thương yêu rồi, họ đã thể hiện đức bác ái rồi. Thì chính vì những cái nguồn năng lượng nó tạo cho cái lực hấp dẫn để hun đúc những cái kiến thức từ nền văn minh không gian, những cái tần số đó vào não bộ của những người đó, thì những người đó tự nhiên họ thông minh lắm. Trước đó đó, qua những hành vi bác ái, những hành vi thương yêu, hỗ trợ cho cá nhân, cho gia đình, cho quốc gia, cho nhân loại, thì tất cả những người đó đã làm hết, họ mới được cái sự trí tuệ đó. Và khi họ có được cái trí tuệ đó rồi, thì họ mới đem về cho họ những cái lợi nhuận, chẳng hạn như là một người phát triển trong những lĩnh vực về kinh tế, về xã hội, rồi những vị lãnh đạo quốc gia, rồi những vị trong đạo giáo, và tất cả những vị đó trước đó đã là có những người đã cống hiến hết tất cả những cái giá trị phẩm chất tình thương yêu rồi. Nhưng mà vào thời điểm này chúng ta đã được đến cái level đó rồi, được đến cái trình độ trí tuệ đó rồi, thì hiện tại thì chúng ta xử lý như thế nào để chúng ta được lên nữa, chúng ta được có cái giá trị tốt đẹp hơn nữa, hay là chúng ta trở về cái lĩnh vực tiêu cực? Nếu mà chúng ta trở về lĩnh vực tiêu cực thì chúng ta lại mất hết những cái phần minh tuệ đó, sự thông minh sáng suốt của mình bị giảm dần, rồi cái may mắn của mình cũng giảm dần. Cái đó để lên lớp 3 thì chúng sẽ hướng dẫn sâu trong lĩnh vực đó, để các anh chị em tất cả mọi người sẽ hiểu được cái lý do tại sao nó còn nhiều cái vấn đề then chốt, nó quan trọng lắm, mà chú phải có nhiều thời gian để chú giải thích thì mới hiểu thật rõ được cái điều đó nha. Hẹn lên lớp 3 thì chú sẽ giải thích. Còn những anh chị em năng lực gốc cũng vậy, cũng phải thay đổi, chứ anh chị em mà cứ nghĩ mình học lớp 3, lớp 4 rồi giỏi rồi, anh chị em á, mất đi cái tình thương yêu, mất đi phẩm chất đạo đức, thì anh chị em trở về vị trí bình thường giống như chưa học gì hết. Mà muốn có năng lượng nhiều thì phải thể hiện tình thương và đạo đức phải là cho chuẩn.